Mỗi lần tháng năm trở về, lòng tôi lại dao động một cách kỳ lạ. Có lẽ vì tháng năm mang theo ve kêu, mang theo sắc đỏ hoa phượng, mang theo cả những ký ức tuổi học trò đã xa. Tân Châu, vùng đất mà tôi gọi là nhà, là nơi luôn giữ trong lòng một nét đẹp rất riêng, yên bình, nhẹ nhàng và chan chứa tình người. Những ngày này, trời Tân Châu trong xanh lạ thường, và những khung cảnh quen thuộc lại trở nên đặc biệt hơn bao giờ hết. Tôi bắt đầu hành trình bằng một buổi sáng lang thang quanh những con đường nhỏ. Hoa phượng nở rực hai bên lối đi như những ngọn lửa nhỏ cháy âm ỉ trong ký ức. Đâu đó tiếng ve râm ran gọi hè về. Tôi đứng nhìn từng chùm phượng nở, lòng chợt nhẹ tên như trút bực bao lo nghĩ của những ngày vội vã. Rời hoa phượng, tôi đi qua những cánh đồng lúa còn xanh, mùi đồng, mùi cỏ non, mùi nắng sớm. Tất cả hòa quyện thành một thứ hương thơm rất đặc trưng của miền quê. Chào các bạn. Có bao giờ các bạn nghĩ ở nơi mình ở là xinh đẹp hay là không xinh đẹp hay không? Thì cái đó sẽ còn tùy vào mỗi người và tùy vào góc nhìn của mỗi người ấy các bạn. Giống như mình đang ở Tân Châu nè, bình thường thì một Tân Châu rất là nhỏ thôi, nhưng mà nếu mà mọi người nhìn vào á, sẽ không thấy một cái điểm gì mà đẹp cả. Nhưng mà nếu các bạn chịu khó đi vào những nơi ruộng như thế này nè, đồng ruộng như thế này, thì các bạn sẽ thấy những cảnh thiên nhiên rất là đẹp. Nhất là những cảnh là ruộng lúa hay là những cánh đồng ngô. Nếu mà các bạn đi vào những cái con đường mà là vắng người á, thì các bạn sẽ luôn luôn nhìn thấy những cái thùng nước uống miễn phí như thế này. Ở đây thì thùng này là thùng 20 lít, là còn gọi là còn nguyên luôn các bạn. Thùng này là người ta mua một thùng 20 lít như thế này và để một cái ca ở đây để cho mọi người có thể đi đồng ruộng hay là đi ngang rồi đó có thể ghé uống. Và những cái thùng này đều là nước tinh khiết, nước mới hết các bạn. Xa xa đằng kia thì cũng có một thùng nữa. Và khi mà bạn đến Tân Châu á, thì bạn đi những cái đường mà hơi vắng một tí thì sẽ luôn luôn sẽ có những cái thùng nước uống miễn phí như vậy. Đây là cầu Tân An, cây cầu dài nhất ở Tân Châu tính đến thời điểm hiện tại. Cây cầu không chỉ nối liền những nhịp sống giữa hai bờ, mà còn là một phần không thể thiếu trong hành trình phát triển của quê tôi. Dưới chân cầu, người ta xây công viên nhỏ, có sân bóng chuyền, có lối đi dạo và đặc biệt có những con rồng được tạo hình từ cây kiểng rất khéo léo. Mỗi buổi chiều, trẻ con lại tụ tập đá banh chơi đùa, còn người lớn thì ngồi hóng mát trò chuyện. Buổi tối, cả khu vực này càng thêm lung linh khi những con rồng cây được gắn đèn phát sáng. Nhìn từ xa cứ như có những con rồng đang uốn lượn giữa ánh sáng dịu dàng giữa những thành phố nhỏ. Một vẻ đẹp hiện đại vừa đậm chất miền quê hiền hòa. Có những thứ tưởng chừng như bình thường thôi, nhưng khi gom lại làm nên một góc Tân Châu rất đáng nhớ. Ở Tân Châu dạo gần đây cũng có nhiều quán cà phê được đầu tư rất là bài bản. Không gian thì cực kỳ chill,
Có những quán nằm ven ruộng, nhìn thẳng ra cánh đồng xanh mướt, gió thổi mát rượi, không cần điều hòa vẫn thấy dễ chịu vô cùng. Có quán thì chọn vị trí sát bờ sông, ngồi nhâm nhi ly cà phê, nghe tiếng nước vỗ bờ, nhìn ghe xuồng lững lờ trôi, cảm giác yên bình đến lạ. Quán ở đây không chỉ đẹp mà còn mát mẻ, thiết kế gần gũi với thiên nhiên. Cà phê thì cũng rất ngon, từ cà phê sữa truyền thống đến mấy món pha máy, món nào cũng chăm chút kỹ lưỡng. Nếu ai đã từng nghĩ Tân Châu là một thị xã nhỏ bình thường thì chắc sẽ rất bất ngờ với không gian cà phê nơi đây, vừa bình dị, vừa thư giãn và rất biết cách níu chân người ta ở lại lâu hơn một chút. Chiều đến tôi ra bờ kè, nơi đây lúc nào cũng đón gió mát rượi. Những cơn gió miền Tây mang theo hơi nước, thổi tan cả cái nắng oi ả cuối ngày. Có người đang thả bộ thong thả, có người đang tập thể thao, có người ngồi câu cá, cũng có người chỉ đơn giản là ngồi lặng lẽ ngắm sông. Tôi cũng chọn cho mình một góc yên tĩnh, chỉ để ngồi đó không làm gì cả, chỉ nhìn mặt trời dần khuất sau hàng cây và để lòng mình lắng lại. Những khoảnh khắc lắng lại như thế này không dài, nhưng để lại trong tôi nhiều suy ngẫm. Tôi nhận ra rằng đôi khi hạnh phúc không nằm ở những điều lớn lao, mà nằm trong những khoảnh khắc thật nhỏ. Một chùm hoa phượng đỏ, một con đường làng vắng, một ly cà phê dưới tán cây và một buổi chiều gió. Tân Châu không cần quá rực rỡ để được yêu, bởi chính sự bình dị và nguyên bản ấy mới là thứ khiến lòng người ở lại lâu nhất.